Hi, chào các bạn. Trước mắt các bạn chính là các mẫu sản phẩm về cái mẫu Wing Gundam Zero Erupt. Và chắc hẳn rằng các bạn hỏi tại sao có một mẫu nhân vật, một mẫu robot như thế mà mua nhiều sản phẩm quá làm gì. Tôi xin thưa với các bạn rằng Wing Gundam Zero là một trong những mẫu Gundam mà tôi thích nhất. Tôi còn có mẫu BG nữa các bạn à. Tuy nhiên cái mẫu BG của tôi đã bị bạn tôi làm gãy cánh rồi, cho nên đã không còn tồn tại trong cái bộ sưu tập của tôi nữa. Trong tương lai tôi sẽ mua về một mẫu BG Wing Gundam Zero Custom để cho nó tròn bộ. Và đây, cái mẫu Gundam màu cam này nó chính là phiên bản MG đó các bạn. Tuy nhiên bạn tôi đã sơn custom màu lại thành cái màu cam tím như thế này. Và đây là High Resolution. Và đây là mẫu RG, còn đây là mẫu SD. Và hôm nay đây, sở dĩ tôi bày những cái mẫu sản phẩm này ra là để tôi giới thiệu về một mẫu sản phẩm mới, cũng mô phỏng về cái nhân vật này, mô phỏng về Wing Gundam Zero Erupt này. Đây là một sản phẩm mà tôi vừa về được và nó thuộc về dòng Metal Composite Wing Gundam Zero Erupt. Mặt sau của hộp. Và mẫu sản phẩm này tôi mua là bao nhiêu ta tôi quên rồi. Tôi không nhớ cái giá tiền của nó. Và cũng tầm 20 mấy ngàn đó các bạn. Không nhớ rõ nữa. Nhưng mà theo như tôi biết thì giá hiện tại của nó đã lên 40.000 rồi các bạn à. Và 40.000 đó là 40.000 yên chưa ship. Tính cái tiền của nó thôi là đã 8 triệu rồi. Ship này nọ vào nữa thì nó phải 90 triệu có cho cái mẫu sản phẩm này. Và tôi không hiểu tại sao nó lên giá kinh dị như thế. Và tôi re-order trước cho nên tôi mua đúng với cái giá 20 mấy ngàn. Và về đến đây cái số tiền mà tôi phải trả là khoảng 7 triệu. Và rất nhiều người hỏi Metal Composite nó khác với lại Metal Build như thế nào. Tôi xin trả lời với các bạn rằng hai cái dòng này thật sự cái tính chất của nó là y chang nhau mà thôi. Có khác chăng là do cái dòng Metal Composite này nó sẽ được design, thiết kế và được bảo hộ bởi cái ông Katoki. Nếu như các bạn là fan ruột của Gundam, Gunpla đó các bạn, thì các bạn sẽ biết được rằng cái ông Katoki này là như thế nào. Ông này phải nói là bậc thầy luôn đó các bạn. Ổng chuyên thiết kế các mẫu Gundam và ổng chuyên design lại các mẫu Gundam do người ta thiết kế. Đây, cái dòng này đây, Produced by Katoki Hajime, chứng tỏ rằng cái dòng Metal Composite này là thuộc về ổng quản lý. Còn cái dòng Metal Build là do những người khác quản lý. Và tôi cũng không biết là ai nữa. Nhưng mà hai dòng này nó chỉ khác nhau là ở cái chỗ đó mà thôi. Và đây là tất cả những gì mà tôi lấy ra từ ở trong cái hộp. Chúng ta sẽ gồm một vỉ là chứa những cái phụ tùng chi tiết như thế này. Tuy nhiên đã có một số chi tiết phụ tùng tôi đã lấy ra rồi các bạn ạ. Cho nên nó sẽ có những khoảng trống như thế này. Và cái khay này sẽ là nơi đựng cái mẫu Gundam của chúng ta. Và tất nhiên mẫu Gundam tôi cũng đã lấy ra rồi. Ở đây nó chỉ còn lại cái lưỡi bim và một cái thanh ở trên cái standby mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ xem tới cái cuốn hướng dẫn của nó nhé các bạn. Đây, trang đầu tiên vẫn luôn là liệt kê các chi tiết sẽ có ở trong cái hộp sản phẩm, gồm con Wing, bộ cánh nhỏ và vũ khí của nó, các chi tiết kèm theo của nó, standby, các bàn tay thay thế. Đây, các bàn tay thay thế nè. Qua trang sau thì hướng dẫn lắp ráp cái mẫu sản phẩm lại cho nó hoàn chỉnh, cũng như cái cách nó cầm vũ khí này nọ. Hướng dẫn bung giáp ra. Và có cả hướng dẫn cho anh thành cái dạng máy bay nữa các bạn ạ. Dạng máy bay của nó thì chúng ta gọi là Neo Bird Mod. Và tôi thực sự không thích cái dạng máy bay của Gundam Wing các bạn ạ. Nó không có đẹp. Rồi, như vậy thôi nhé. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu đến mẫu sản phẩm này. Và đây là Neo Bird Mod, dạng máy bay của nó đó các bạn. Và máy bay thì nó cũng có hai dạng. Một dạng là cái cánh xếp ở dưới như thế này, là nó sẽ bay ở trong môi trường là vũ trụ. Và có thêm một dạng nữa là cái cánh của nó sẽ xoay lên và nó sẽ bay ở trong môi trường ở trên trái đất chẳng hạn. Và bây giờ tôi sẽ xoay cánh nó lên để thành dạng thứ hai nhé.
Và đây, dạng thứ hai, cánh nó bung lên. Các bạn thấy không? Chỉ một cái thao tác xếp cái cánh nó lên thôi mà đã khó khăn vất vả như thế này rồi. Đó là lý do tại sao mà tôi để cái mẫu này ở cái hình thái này trước tiên, là để tôi change ra thành Gundam nó sẽ dễ hơn là từ Gundam change thành dạng máy bay. Cho nên cái thao tác của nó có hơi bị ngược một chút, thì các bạn cũng hãy xem đó như là một điểm thú vị thôi, chứ các bạn đừng bắt bẻ nha các bạn. Đừng bắt bẻ là tại sao không giới thiệu Gundam rồi change thành dạng máy bay. Rất là khó đó các bạn à. Ngồi một mình mày mò thôi là đã rất là khó rồi, đừng có nói chi là vừa rap mà vừa quay clip thì nó sẽ càng khó hơn bội phần. Cho nên tôi sẽ tìm cái dễ để mà làm. Thì cái cách dễ nhất đó chính là để dạng máy bay trước, và rồi từ từ ta sẽ change thành cái dạng Gundam, nó sẽ dễ hơn. Đây, dạng thứ hai của nó, đây là cái phiên bản bay ở trong tầng khí quyển. Cánh của nó sẽ xòe ra và bung lên như thế này. Bây giờ tôi sẽ cố gắng nhanh, gọn lẹ, không dông dài nữa, vì mẫu sản phẩm này có rất nhiều điều để nói, mà nếu như tôi cứ tâm sự lan man thì nó sẽ rất dài dòng. Đó, tôi đang dài dòng đó các bạn. Thôi, bây giờ không nói nhiều nữa, tôi sẽ chuyển nó thành dạng Gundam nhé. Trước tiên hết thì ta phải tháo cái bay nó ra như thế này. Rồi ta sẽ mở cái phần này ra nè các bạn. Và sau khi đã mở ra rồi thì ta sẽ xoay cái phần này xuống, và ta sẽ trượt cái khớp này ra. Và tiếp đến ta sẽ xoay cái phần giáp vai nè các bạn, đẩy nó lại. Tương tự bên đây cũng vậy, đẩy nó lại. Và phần tay của nó ta sẽ kéo ra như thế này, và ta sẽ xoay ngược lên rồi bóp nó lại. Tương tự thôi, bên đây cũng như thế. Tiếp đến là cái phần giáp hông của nó. Mở cái phần này lên, xoay cái phần đỏ này vào bên trong, sau đó đẩy lại, chỉnh vị trí nó lại như thế này là xong rồi. Bên đây tương tự cũng như vậy. Ta sẽ mở cái phần này lên. Rất là khó thao tác khi mà vừa thao tác vừa quay các bạn ạ. Đẩy nó lại và chuyển vị trí nó lại. Như thế là xong. Tiếp đến là phần chân nha các bạn. Phần chân của nó, ở đây nó sẽ có một cái khớp nè. Ta sẽ mở nó ra. Đây, mở nó ra rồi thì ta sẽ kéo nó xuống. Và ở đây nè, nó có một cái chốt. Và ở đây nó sẽ có một cái khớp nữa. Ta sẽ bẻ nó lại. Rồi, ok. Và cái phần bàn chân của nó ta sẽ mở ra. Nó làm cứng mà chúng ta cũng phải chịu thôi. Nếu như không cứng, nó lỏng lẻo thì nó sẽ đứng không vững. Đây, mở ra. Và một phần chân của nó đã xong rồi. Nó sẽ rất khác biệt với cái phần chân bên đây là chưa chuyển. Bây giờ ta sẽ mở cái chốt này ra. Nhớ mở nha các bạn. Các bạn quên, các bạn giật ra là nó sẽ gãy cái chốt này luôn đó. Rồi sau đó ta sẽ kéo cái phần chân nó xuống. Và cũng có một cái chốt nè, ta sẽ để nó cái phần giáp gối nó vào. Rồi, kích một cái là xong rồi. Và cái phần bàn chân ở đây ta cũng sẽ xoay lại. Và cái phần giáp này nè, giáp cổ chân nè, ta sẽ đẩy xuống. Và ở ngay đây, cái meo bạc của nó, dân gian gọi là chim của nó. Chim của nó ở đây, cái chỗ này nó sẽ có một cái lỗ là để ghim cái bay vào ở cái dạng máy bay đó các bạn. Khi mà chúng ta rút cái bay ra thì nó sẽ có cái lỗ như thế này. Thì yên tâm, nó sẽ có một cái nắp, ta sẽ trượt nó xuống. Rồi, mất tiêu cái lỗ rồi, phải không? Kéo khóa quần. Và phần tay nó chúng ta hạ xuống. Tiếp đến là cái phần vách sau lưng của nó, ta sẽ bung nó ra như thế này. Và ta sẽ trượt nó lên. Ở trên đây nó sẽ có cái khớp các bạn ạ. Hai cái chốt nè, hai cái chốt hai bên sẽ ghim vào hai cái lỗ. Và tất nhiên phải để đúng vị trí nhé. Xoay cái phần cánh lên, chuyển rất là mệt luôn đó các bạn ạ. Mà phải chi mà tôi thích cái dạng này. Tôi không thích cái dạng máy bay các bạn ạ. Máy bay của WinZero rất là tệ, không có đẹp. Và sau khi đã để đúng vị trí rồi, ta sẽ bóp nó vào. Tương tự bên đây cũng sẽ bóp nó vào. Kịch là xong.
cứng rồi đó các bạn. Ta chỉ việc chỉnh lại mà thôi. Như thế là xong rồi đó các bạn. Cái mẫu Win Gundam Zero của chúng ta đã xong. Các bạn thấy mẫu sản phẩm như thế nào? Với cảm nhận cá nhân của tôi thì màu sắc đẹp. Cái màu trắng này nè các bạn nhìn qua màn hình thì các bạn có cảm giác rằng nó là trắng và xám xám. Tuy nhiên nếu như các bạn nhìn ở bên ngoài thì các bạn sẽ thấy nó sẽ có một cái màu nó ánh lên. Nó không có phải như là màu trắng ngọc trai, nhưng mà nó là màu trắng mà nó có cái ánh bạc đó các bạn. Nhìn ở bên ngoài thì rất là ok. Và những cái phần màu trắng đó nó sẽ có điểm xuyến thêm những cái màu sơn vàng như thế này. Vàng mà dạng vàng đất đó các bạn, chứ nó không phải là vàng tươi. Đây, những chỗ này nữa. Màu xanh thì nó cũng có hai màu xanh, một là xanh đậm và một là xanh nhẹ, nó phối đi với nhau. Còn màu vàng là màu vàng gold, nó không phải là vàng gold đậm chất mà nó là một màu vàng tươi và nó có cái ánh kim loại lên đó các bạn. Chi tiết rất là nhiều. Và cá nhân của tôi thì tôi thích cái phiên bản này hơn, do nó dựa theo cái nguyên gốc ở trong anime và nó cách tân thêm, nó tạo thêm thắt chi tiết này nọ. Cho nên trong cái cũ có cái mới và trong cái mới có cái cũ. Tôi thích cái mẫu sản phẩm như thế này hơn là một sản phẩm Hi-Rez. Đề can này nọ nó dán sẵn cho chúng ta rất là nhiều. Và do có kim loại, có die cast cho nên mẫu sản phẩm khá là nặng các bạn à. Và chi tiết kim loại của nó không nằm ở cái phần giáp mà phân bố chủ yếu là ở cái phần khung xương, những cái phần dễ gãy. Đây, chẳng hạn như cái phần khớp khuỷu tay của nó là kim loại. Và khớp gối của nó các bạn sẽ khó nhìn nhưng mà nó là kim loại đó các bạn. Đây, đa phần là khung xương nó là kim loại ở bên trong này. Và cả cái phần cánh này nữa nè các bạn, cái phần kết nối giữa cái phần bắt ở đằng sau lưng với lại cánh là bằng kim loại. Những cái phần dễ gãy là bằng kim loại hết, cho nên khá là nặng. Và bây giờ tôi sẽ thể hiện cái khả năng action của nó để các bạn xem cái biên độ cử động của nó như thế nào nhé. Trước tiên hết là cái phần khớp cổ. Xoay trái, phải thì thoải mái, ngước lên cúi xuống thì có một biên độ nhất định. Và khớp tay của nó xoay cũng thoải mái thôi các bạn ạ. Có thể bẻ qua bẻ lại chỗ này. Và khớp khuỷu tay của nó, biên độ cử động rất là tốt. Và cổ tay cũng rất là tốt các bạn ạ. Và phần người của nó cúi xuống được một chút và ngước lên thì không được nhiều. Xoay trái xoay phải cũng có một biên độ nhất định. Và tiếp đến là cái phần khớp hông của nó, ở đây là khớp háng nhé. Ta sẽ đưa cái phần giáp hông lên trước. Và đây, cái phần chân của nó tẹt ra được như đây, cũng rất là ok đó các bạn. Và tiếp đến ta sẽ cho đá lên được như đây, tuyệt vời. Và cái phần khớp háng của nó nè các bạn, nó sẽ có một cái thanh nối giữa háng và nối với cái chân. Và khi ta bẻ thì nó sẽ di chuyển. Các bạn thấy không? Chắc là khó thấy lắm đây. Đó, nó sẽ di chuyển như thế này, làm tăng cái biên độ cử động của khớp háng lên rất là nhiều. Và bây giờ là khớp gối của nó. Khớp gối của nó co lên, rất là tuyệt vời các bạn ạ. Các bạn thấy nó co còn dẻo hơn là người uống dẻo nữa. Và khớp cổ chân của nó hơi bị cứng một chút. Nói chung rằng có khớp nhưng nó không được linh hoạt cho lắm. Rồi, như thế là cái khả năng action của nó như thế thôi. Còn cái phần cánh sau lưng, đưa lên đưa xuống cũng rất là linh hoạt. Và cái standby này ở cái hình dạng này là để cái dạng máy bay của nó. Tuy nhiên khi chúng ta không còn dạng máy bay nữa, chúng ta sẽ tháo nó ra để chúng ta trưng dụng nó thành cái standby để dạng Gundam. Và cái chốt này ta sẽ tháo nó ra, gắn vào và gắn vào. Cái lỗ ở đây
ta sẽ bít nó lại bằng chi tiết này. Và cái thanh này nó sẽ xoay thoải mái các bạn à. Tuy nhiên khi mà chúng ta để con Gundam lên, Gundam nó hơi bị nặng thì nó sẽ khó giữ được cái vị trí của nó. Do đó nó sẽ có một cái nút này và ta sẽ bấm vào, nó sẽ chặn lại và cái thanh này sẽ giữ luôn cái vị trí đó, không di chuyển nữa. Và khi chúng ta muốn di chuyển thì chúng ta lại tiếp tục bấm đẩy nó qua đây thì chúng ta sẽ di chuyển lại được. Và ở đây nó sẽ có thêm một cái chốt chặn nữa, ta sẽ không rút nó ra được và ta sẽ mở cái chốt này ra, ta sẽ có thể kéo dài nó lên như thế này. Và sau khi kéo dài rồi, xác định được vị trí rồi thì ta lại chặn lại, nó sẽ giữ ổn định. Còn chi tiết này ta sẽ gắn vào đây, nó là chi tiết để kết nối với lại con Gundam đó các bạn ạ. Ngoài ra cái bay này nó cũng sẽ có một cái chốt ở đây, ta sẽ mở ra. Và khi mà chúng ta mở ra rồi thì chúng ta sẽ thoải mái trượt lên trượt xuống được, cho cái thanh bay nó dựng đứng hoặc nằm sập xuống. Và khi chúng ta đã chọn được vị trí chúng ta mong muốn thì chúng ta chỉ cần bấm cái chốt này lại là nó sẽ cố định, không cho trượt lên trượt xuống được nữa. Bên cạnh đó, ngoài cái phần kết nối với Gundam và Stoneban là cái phần này, chúng ta có thể thay thế ra và chúng ta sẽ gắn vào một cái phần khác. Cái này cũng là một cái dạng chốt kết nối với lại Gundam nè các bạn, cái chốt này nè. Và ở đằng sau đít của nó sẽ có một cái lỗ nữa và ta sẽ ghim vào đây. Cái này chỉ hỗ trợ cho một vài tư thế action của Gundam mà thôi các bạn à, chứ nó không được đa dạng. Cái chú Gundam này của chúng ta mặc dù đứng được nhưng mà nó sẽ đứng không được vững các bạn à, do cái phần cánh của nó khá là đồ sộ, cho nên ta sẽ để nó đứng lên bay luôn nha. Standby của chúng ta đây, chúng ta sẽ kết nối nó vào cái chỗ này. Và thiết kế cái standby hơi bị tệ các bạn à. Mẫu Gundam của chúng ta hơi bị nặng vì nó có kim loại, có die cast mà cái khớp giáp của nó hơi bị nông, nó không được sâu, cho nên cái mẫu Gundam của chúng ta lắc lư như thế này, như là một ngọn đèn treo trước gió vậy đó các bạn à, rất dễ bị ngã, và nó ngã một cái là chúng ta sẽ rất là đau lòng. Và đây là cái phần mũi máy bay khi nãy nè, ta sẽ tháo hai cái phần này ra. Tiếp đến là ta sẽ xếp hai cái phần cánh này vào, và cái phần này ta sẽ xoay nó lại và xếp cái chốt này lại. Và cái chi tiết này ta sẽ xoay nó ra như thế này, sau đó đẩy nó lại cho nó gọn lại rồi gấp vào. Là cái phần khiên của Gundam đó các bạn. Chúng ta sẽ gắn cái chi tiết này vào đây để nó kết nối với cái tay của Gundam. Còn hai cái phần này sẽ ráp nó lại thành cây súng. Bây giờ tôi sẽ cho nó cầm một vài món vũ khí ở trên tay nhé. Và bàn tay của cái mẫu sản phẩm này là bàn tay tĩnh các bạn à. Muốn cho nó cầm vũ khí thì ta phải có các bàn tay như thế này: bàn tay xòe, bàn tay cầm súng và bàn tay cầm bim, cầm kiếm. Ok, trước tiên hết thì ta sẽ để cây súng vào cái lòng bàn tay của nó như thế này và thay cái bàn tay ra, tháo cái bàn tay này ra và gắn cái bàn tay này vào. Và Gundam của chúng ta cầm thì cũng rất là ok, rất là vững rồi các bạn ạ. Tuy nhiên Bandai đã kỹ càng hơn, cho chúng ta thêm một cái bạc clear như thế này, một cái chi tiết clear đó, để chúng ta có thể cố định cái phần súng với lại tay cho nó ổn định hơn. Bây giờ tôi sẽ gắn vào cho các bạn xem nha. Ở dưới cẳng tay này nó sẽ có cái lỗ nè các bạn, chúng ta sẽ gắn vào. Rồi dưới cây súng này nó cũng sẽ có một cái lỗ, đây, cái lỗ đây, tôi sẽ gắn nó vào. Gắn cái chi tiết clear này vào, nó sẽ cố định cây súng hơn, nó sẽ không có dễ bị trôi, rớt hay là mất đi cái vị trí ban đầu của nó. Ngoài ra, hai cái súng này có thể chập lại làm một nữa các bạn ạ. Bên đây chúng ta sẽ mở chi tiết này ra và đây chúng ta sẽ gắn nó lại. Một rồi. Và bây giờ ta sẽ để nó vào con Gundam nha. Đây,
Tuy nhiên nó có phần không được ổn định. Vì thế mà Bandai có tặng kèm cho chúng ta thêm một cái bạc clear nữa, một chi tiết clear như thế này để chúng ta có thể gắn cho nó ổn định hơn. Thì cũng tương tự thôi, ở dưới hai cái cẳng tay của nó sẽ có hai cái lỗ. Rồi, như thế là nó sẽ cố định hơn rất là nhiều. Bây giờ tôi sẽ cho nó cầm cái vũ khí tiếp theo của nó nha các bạn. Đó là cái lưỡi pin, chui pin của nó đây. Chui pin của nó sẽ để ở chỗ này và hai bên luôn nha các bạn, hai bên cánh luôn. Bây giờ ta sẽ lấy ra một cái thôi để thử cho các bạn xem. Và ta sẽ lấy cái lưỡi pin gắn vào. Tiếp đến là sẽ để vào cái bàn tay cầm pin của nó, trượt vào thôi, đơn giản như thế thôi. Và bây giờ ta sẽ gắn vào đây. Đó, trên tay có pin rồi. Và nhân tiện tôi sẽ gắn cái khiên nó vào tay nó luôn nha các bạn. Đây, cái chốt chỗ này nè các bạn. Hơi bị khó thấy ha. Cái chốt đây. Và ở dưới cái phần tay của nó sẽ có một cái lỗ. Ta sẽ gắn nó vào. Và đây cũng là một dạng vũ khí của nó, là một dạng súng. Và nó có 6 phần như vậy. Nhưng để tiết kiệm thời gian thì tôi chỉ thao tác một cái phần này thôi nhé các bạn. Mở ra. Đây là cái tay cầm của nó. Bằng chéo. Rồi ok, gắn lại. Và ở đây chúng ta sẽ có một cái chốt nè. Chúng ta sẽ mở ra như thế này. Và rồi cái chi tiết này chính là cái phần để máng ở đằng sau lưng của chú Gundam. Ta sẽ trượt nó vào nha. Trượt như thế này. Một phần. Tương tự đó ta cũng sẽ có phần tiếp theo, trượt vào. Hai phần vào tiếp theo. Nè các bạn thấy cái chốt này không? Và ở đây nó sẽ có một cái khe, trượt nó vào. Đấy. Và tương tự bên đây ta cũng sẽ gắn vào thôi, trượt nó vào. Như thế là xong rồi. Chúng ta cũng sẽ có một cái chi tiết này, cũng là một vũ khí nữa, súng. Gundam này được trang bị tận răng các bạn à, súng quá trời. Và ở đây nó sẽ có một cái chốt nè. Để cái chốt đó vào cái lỗ này. Đấy, thấy không? Và tương tự cũng một cái súng nữa để vào. Nguyên một dàn súng luôn. Và nó sẽ máng ở đằng sau lưng. Nó sẽ có một cái chi tiết này. Và bây giờ mở chi tiết này ra. Nó sẽ để ra một cái lỗ. Bây giờ ta sẽ gắn cái chi tiết này vào cái phần sau lưng nó. Nè, các bạn thấy cái chốt không? Đấy, để vào. Nó mang một dàn vũ khí luôn. Quá nhiều. 6 cây súng, 8 cây súng tổng cộng. Ta có thể kết hợp các phần này thành một cây súng to. Bây giờ các bạn xem nhé. Trước tiên hết thì ở ngay đây nó sẽ có một cái chốt. Tương tự thôi. Mở cái chốt ra như thế này. Và 3 phần này ta cũng sẽ mở như vậy. Bây giờ ta sẽ gắn các phần lại với nhau. Ở đây nó sẽ có cái khe nè, sẽ để vào và trượt lên là tự động nó sẽ giữ lại thôi. Rồi, thành một cây súng, một vũ khí của Wing Gundam Zero. Bên cạnh đó ta có thể kết hợp các phần này vào với cái khiên. Và để kết hợp được thì ta cần phải có một cái chi tiết rời như thế này. Nè các bạn, sẽ mở cái chốt này ra. Và sau đó gắn cái chi tiết này vào. Và ở trên đây nó cũng có các khe trượt nè các bạn. Ta chỉ việc để vào và trượt thôi. Một bên. Và tương tự bên đây cũng như thế. Tôi đã ráp sẵn rồi, tiết kiệm thời gian cho các bạn. Ngoài ra 6 cái phần này nó có thể kết hợp với lại cây súng dài như thế này khi cả hai cây súng dài đã chập lại. Và để kết hợp với nó, ta sẽ cần những cái bạc rời. Và đây, những cái bạc rời. Tôi sẽ gắn nó lại với nhau nhé. Và tiếp tục gắn. Xong rồi nè các bạn. Và ở trên những cái chi tiết rời chúng ta gắn thêm vào, nó cũng sẽ có những cái khe rất là quen thuộc. Và ta chỉ việc trượt vào thôi. Rồi, xong. Và các bạn đã hiểu rõ những cái bạc mà Bandai đã cho kèm chúng ta, những cái bạc lia như thế này.
nó đã có vai trò quan trọng rồi phải không? Nếu như ở dạng súng không thì cái mẫu Win Gundam của chúng ta có thể cầm được, nhưng khi gắn 6 cái phần này vào nó khá là nặng, cho nên cái khớp tay của nó sẽ không thể nào chịu nổi. Do đó mà Bandai đã cho kèm chúng ta những cái bạc rời là nhựa ly như thế này để cố định cái phần tay của nó với lại cái phần súng cho nó cứng cáp hơn. Mẫu Win Gundam Zero của chúng ta sẽ có một cái chế độ gọi là chế độ Zero sai tâm. Bây giờ tôi sẽ làm cho các bạn xem nhé. Và trước hết cái phần tay của nó nè, nó không thể bung ra được. Do đó Bandai đã tặng kèm cho chúng ta thêm hai cái chi tiết tay thay thế ở cái dạng xòe ra như thế này. Và ta chỉ việc tháo hai cái phần tay này ra thôi, gắn cái phần tay xòe vào. Và tương tự bên đây cũng thế. Xong. Và tiếp đến là cái phần người của nó. Đây, cái phần ngực này các bạn, ta sẽ mở nó ra, các bạn để ý nha. Các bạn thấy nó bung ra rồi không? Và tiếp tục là cái phần này ta sẽ trượt nó ra, và hai cái phần ở dưới đây nó cũng sẽ tự động trượt ra. Xong phần người của nó. Và tiếp đến là cầu vai của nó. Khá là nhỏ, khá là khó thao tác các bạn ạ. Đây, trượt lên. Các bạn xem, bên đây là trượt ra rồi và bên đây là chưa. Và tiếp đến ta sẽ bẻ cái phần này xuống, và bên đây ta sẽ xoay nó qua. Các bạn thấy rõ cái sự khác biệt không? Bên đây là đã bung ra hết và bên đây là chưa bung ra. Và tiếp đến là cái phần cẳng tay của nó. Mở ra như thế này. Và tiếp đến là cái phần giáp của nó, giáp hông nè. Tôi sẽ trượt nó ra và xoay nó ra. Các bạn thấy không? Sự khác biệt, bên này đã bung và bên này chưa bung. Và tiếp đến là giáp bên hông. Tương tự thôi, ta sẽ mở nó ra. Tôi làm thao tác có phần vụng về, các bạn thông cảm nhé, tại vì cái mẫu này nó cũng tương đối nặng, cầm thao tác trên tay khá khó. Và bung nó ra. Bên đây bung, bên đây chưa bung. Và tiếp đến là cái phần chân của nó. Phần chân của nó ở đằng trước thì không có gì cả, nhưng mà chủ yếu là ở phần sau. Đây, nó sẽ có những cái mảnh này, ta sẽ mở nó ra. Các bạn thấy không? Mở nó ra. Và chân bên đây đã mở và chân bên đây chưa mở. Rất khác biệt phải không? Rồi, như thế là tôi đã làm xong rồi đó các bạn. Và bên cạnh cái khả năng bung mở chuyển thành cái Zero sai tâm, cái phần cánh của chúng ta cũng có khả năng tách nữa các bạn à. Tôi sẽ mở nó ra cho các bạn xem nha. Đây là cái phần cánh khi mà chưa bung ra. Và bây giờ ta sẽ xoay cái phần này ra và mở cái phần này ra, và xoay cái phần này ra, bẻ cái này lên. Các bạn thấy không? Bung ra rất là nhiều. Đây là phần cánh đã bung nè, và bên đây là chưa bung. Rất khác biệt phải không? Và tương tự cái phần cánh nhỏ của chúng ta cũng có thể bung ra được. Hơi bị khó thấy vì bị che nè các bạn. Mở ra và bên dưới mở ra. Cánh bên đây là chưa mở.
Bây giờ là nhận xét của tôi về mẫu sản phẩm này. Trước tiên hết là màu sắc đẹp rồi, ok, không có điểm gì để mà đáng bàn cả. Tuy nhiên có một màu sắc mà tôi không thích ở trên mẫu sản phẩm này, đó chính là cái phần màu này nè các bạn. Không biết diễn tả nó là màu gì cho chính xác. Đây, theo tôi thay nó bằng màu xám thì nó sẽ đẹp hơn. Tuy nhiên tác giả phối màu chắc sẽ có ý đồ của người ta, và có thể là tôi không thích mà thôi, chứ đối với nhiều người có thể nó sẽ đẹp. Màu sắc thì ổn nhé. Và tiếp đến khả năng action của nó. Khả năng action thì các bạn đã thấy tôi đã mô phỏng rồi, tuyệt vời, không còn gì để bàn trách cả. Và mẫu sản phẩm này nó có tích hợp thêm một hệ thống gọi là Zero Sight Tâm, và khi chúng ta kích hoạt cái hệ thống này thì nó sẽ bung giáp ra rất là đẹp. Và đây là mẫu đầu tiên có cái chức năng này, ngay cả BG, RG, MG cũng không có các bạn à. Rất là đẹp khi nó bung giáp ra, ngầu. Bên cạnh đó thì đồ chơi của nó kèm theo rất là nhiều, rất là đa dạng, và chơi đến mà mệt luôn đó các bạn à. Có die cast cho nên khá nặng. Và thú thực với các bạn rằng lúc đầu khi tôi mua một sản phẩm này, tôi reorder đến chừng nhận được cái mẫu sản phẩm, và tôi đã phát hiện ra rằng tôi đã tốn tầm 7 triệu cho một sản phẩm này. Và thực sự có một chút gì đó gọi là tiếc tiền các bạn à. Mặc dù rất là thích nó, nhưng mà cái giá quá cao cho một mẫu sản phẩm như thế này. Và 7 triệu đó là cái giá tôi reorder trước, luôn ship luôn thuế về tới đây. Nhưng khi mà tôi thấy cái mẫu sản phẩm này được bày bán, không phải là được bày bán các bạn à, vì nó là cái mặt hàng B Bandai mà, một dạng limit rồi, nó được Bandai bán ra thị trường đó, thì giá của nó đã lên rồi, từ 20 mấy ngàn mà bây giờ lên vọt tới 40 ngàn các bạn à. Để mua một mẫu sản phẩm B Bandai thì người nước ngoài sẽ không mua được, người nước ngoài chắc chắn sẽ không mua được, và người ta phải nhờ những người sinh sống ở bên Nhật người ta mua giùm. Và khi mua cái mẫu sản phẩm ở bên Nhật đó, ta sẽ chịu phần thuế của Nhật, rồi ta sẽ chịu thêm 15% tiền công của người mua giùm. Đó là lý do tại sao các mặt hàng B Bandai nó thường bị đội lên cao hơn so với các mặt hàng buôn bán bình thường là như thế. Và về tới đây ship thuế này nọ các kiểu lên thì từ 20 mấy ngàn yên, ta phải tổng thanh toán cho cái mẫu sản phẩm này cỡ 7 triệu đồng tiền Việt Nam. Các bạn thấy 20 mấy ngàn đã lên 7 triệu thì bây giờ 40 ngàn sẽ như thế nào? Chỉ tính riêng 40 ngàn yên thôi, và chúng ta quy đổi ra tiền Việt thì chúng ta đã thấy mức tầm 8 triệu, 8 triệu 2 cho một sản phẩm rồi, và chưa ship, chưa thuế, chưa phí này nọ các kiểu. Lên rất là kinh dị các bạn à. Và sở dĩ nó lên là do nó hot. Một sản phẩm này phải nói rằng cực kỳ đã, cực kỳ đẹp. Các bạn thấy mẫu sản phẩm này như thế nào thì hãy comment chia sẻ ý kiến ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.